muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tĩ giới vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh hương giới tĩ thức giới và tĩ xúc cùng các thọ do tĩ xúc làm duyên sanh ra vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị thiệt giới vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh vị giới thiệt thức giới và thiệt xúc cùng các thọ do thiệt xúc làm duyên sanh ra vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị thân giới vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh xúc giới thân thức giới và thân xúc cùng các thọ do thân xúc làm duyên sanh ra vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị ý giới vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh pháp giới, ý thức giới và ý xúc cùng các thọ do ý xúc làm duyên sanh ra vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh. Muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị địa giới vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh, thủy hỏa phong không thức giới vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh. Muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị vô minh, vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh thành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị bố thí ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tịnh giới ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị an nhẫn ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tinh tấn ba la mật đa vô xanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tịnh lự ba la mật đa vô xanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị bát nhã ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị phương tiện thiện xảo ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị nguyện ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị lực ba la mật đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị trí Ba La Mật Đa vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh, muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị pháp không nội vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh, pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thoáng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được pháp không không tánh pháp không tự tánh pháp không không tánh tự tánh vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị chân như vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh pháp giới pháp tánh tánh chẳng hư vọng tánh chẳng đổi khác tánh bình đẳng tánh ly sanh định pháp trụ pháp thật tế cảnh giới hư không cảnh giới bất tư nghỉ vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị thánh đế khổ vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh thánh đế tập diệt đạo vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị bốn tịnh lự vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh bốn vô lượng bốn định vô sắc vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tám giải thoát vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh tám thắng xứ, chín định thứ đại, mười biến xứ, vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh. Muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị bốn niệm trụ, vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh, bốn tránh đoạn, bốn thần túc, năm căn, năm lực, bảy chi đẳng giác, tám chi thánh đạo, vô sanh, vô diệt, vô nhiễm, vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị pháp môn giải thoát không vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị mười địa bồ tát vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị năm loại mắt vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh sáu phép thần thông vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị mười lực phật vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh bốn điều không sợ bốn sự hiểu biết thông suốt đại từ đại bi đại hỷ đại xả mười tám pháp Phật bất cộng vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị pháp không quên mất vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh tánh luôn luôn xả vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh Muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị trí nhất thiết, vô sanh vô diệt, vô nhiễm vô tịnh, trí đạo tướng trí nhất thiết tướng vô sanh vô diệt, vô nhiễm vô tịnh. Muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tất cả pháp môn đà la ni, vô sanh vô diệt, vô nhiễm vô tịnh. Tất cả pháp môn tam ma địa, vô sanh vô diệt, vô nhiễm vô tịnh. Muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị quả dự lưu, vô sanh vô diệt, vô nhiễm vô tịnh quả nhất lai bất hoàn a la hán vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị quả vị độc giác vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị tất cả hạnh đại bồ tát vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh muốn vì hữu tình tuyên thuyết khai thị quả vị giác ngộ cao tột của chư phật vô sanh vô diệt vô nhiễm vô tịnh này thiện hiện đó là đại bồ tát vì làm tướng soái cho thế gian mà phát tâm hướng đến quả vị giác ngộ cao tột